Rót nước đi. Lẽ ra mình không cần phải lên tiếng mới đúng. Rót nước, không cần phải rót nước đâu. Hãy nghe lời bài hát ở hiệu thuốc cưng. Và hãy lắng nghe bài hát về những gì mà chúng tôi cảm nhận. Bạn hãy lắng nghe lời của chúng tôi đó.